Chào mừng mọi người đến với chương trình phân tích hôm nay. Nào, chúng ta hãy cùng nhau bắt đầu một hành trình thực sự thú vị nhé. Hôm nay, chúng ta sẽ đi sâu vào những bí ẩn lớn nhất, sâu thẳm nhất của vũ trụ. Chúng ta sẽ lần theo dấu vết của vạn vật, đi từ những nguồn gốc mà hầu như ai cũng nghĩ là mình đã nắm rõ, cho đến những ẩn số. Nói thật là nó vượt xa mọi giới hạn tưởng tượng của con người. Sẵn sàng chưa? Bắt đầu nhé. Được rồi, chúng ta hãy cùng đi ngay vào vấn đề này. Mọi người thử hình dung xem, toàn bộ vũ trụ bao la mà chúng ta đang sống thực chất từng có lúc còn nhỏ hơn cả một hạt nguyên tử. Và con số này, 1/1000 giây. Ôi trời, nó đại diện cho một khoảnh khắc ngắn ngủi đến mức chúng ta thậm chí không thể chớp mắt kịp. Chỉ trong cái tích tắc siêu việt đó thôi, mọi thứ đã giãn nở một cách bạo liệt, bùng nổ từ một điểm bé xíu để tạo ra cái không gian khổng lồ chứa đựng nền tảng cho mọi thiên hà mà chúng ta biết đến ngày nay. Thật sự quá sức tưởng tượng đúng không? Tất nhiên rồi, sự kiện vĩ đại đó chính là thứ mà khoa học gọi là Big Bang. Nhưng đây mới là lúc mọi thứ trở nên phức tạp. Liệu vụ nổ Big Bang đó có thực sự là điểm khởi đầu của mọi thứ không? Đã đến lúc chúng ta lùi lại một chút và thử thách cái suy nghĩ mà khoa học thường mặc định. Khoảnh khắc vũ trụ xa đời này, nó là chân lý tuyệt đối. Hay nhân loại chúng ta từ trước đến nay đã hiểu sai hoàn toàn về gốc gác thực sự của cái không gian khổng lồ ngoài kia. Hãy chuyển sang một góc nhìn khác để xem điều này tiếp diễn ra sao nhé. Từ cái tia lửa đầu tiên đó, chúng ta tua nhanh một mạch đến thực tại ngày hôm nay. Mọi người cứ tưởng tượng chúng ta đang đứng giữa một căn phòng khổng lồ đi, và tất cả đồ đạc xung quanh đang từ từ trôi dạt ra xa khỏi mình. Đó chính xác là cách mà các thiên hà ngoài kia đang hoạt động. Chúng giống hệt như những vật thể đang trôi dạt xa dần nhau trong một không gian liên tục mở rộng, mỗi lúc một rộng hơn. Và sự khác biệt về quy mô ở đây, nói thật là nó khiến người ta phải choáng ngợp. Từ một thứ nhỏ xíu xiu, còn bé hơn cả một nguyên tử trong quá khứ, giờ thì nó đã trở thành một không gian vô tận, không thể đong đếm được nữa. Quá trình phình to ra này còn mang theo một sự thật khá sốc, tốc độ của nó không hề đứng im đâu. Đúng vậy, các nhà khoa học đã nhận ra rằng một thiên hà càng ở xa thì nó lại càng dịch chuyển ra xa với tốc độ chóng mặt hơn. Thậm chí ở những vùng ven xa xôi nhất, không gian thực sự đang giãn nở nhanh hơn cả vận tốc ánh sáng kìa đấy. Không đùa đâu. Đứng trước sự giãn nở khủng khiếp này, chắc chắn chúng ta sẽ nảy ra một thắc mắc cực kỳ lớn. Rốt cuộc thì cái sự mở rộng vô tận này đang đi về đâu? Không gian cứ thế mà căng ra mãi mãi sao? Liệu cái gọi là vũ trụ vô tận có thực sự tồn tại ngoài kia? Hay sẽ đến một lúc nào đó, vạn vật đâm sầm vào một ranh giới giới hạn cực độ và không thể đi xa hơn được nữa? Thế là để tìm kiếm một vài manh mối, các nhà vật lý đã quyết định làm ngược lại. Mọi người thử tưởng tượng việc chúng ta bấm nút tua lại một cuốn băng video xem sao, thu hẹp toàn bộ sự giãn nở đó lại. Càng lần theo những dấu vết khoa học về lại quá khứ, mọi thứ càng xích lại gần nhau hơn, đặc hơn, nóng rực lên. Nhưng rồi, bùm, quá trình truy vết này đâm sầm ngay vào một bức tường khổng lồ và tối tăm. Tại cái thời điểm xa xôi đó, mọi lý thuyết chúng ta biết bắt đầu chạm đến một ranh giới kỳ lạ, nơi mà thực tại dường như sụp đổ hoàn toàn. Và bây giờ, điểm thực sự thú vị ở phần này chính là một khái niệm mà giới khoa học gọi là điểm kỳ dị. Tại cái điểm cực kỳ bé nhỏ này, tất cả những định nghĩa thông thường về không gian hay thời gian đều vỡ vụn. Toàn bộ vật chất, năng lượng và kể cả ánh sáng nữa bị ép chặt lại vào một trạng thái siêu đặc mà trí não chúng ta thực sự khó mà tiêu hòa nổi. Ngay tại chính cái khoảnh khắc đó, toàn bộ những định luật vật lý cơ bản nhất mà con người từng biết đều sụp đổ và hoàn toàn vô dụng. Nhưng khoan đã, chính từ sự sụp đổ đó lại nảy sinh ra một viễn cảnh thực sự khi chúng ta phải nổi da gà. Cái điểm kỳ dị này, biết đâu nó không chỉ là vạch xuất phát, rất có thể nó lại chính là một điểm kết thúc. Điều này dẫn chúng ta đến một giả thuyết siêu bạo liệt mà giới khoa học hay gọi là vụ bật lớn. Tức là vạn vật không hề đi trên một con đường thẳng tắp, mà bản thân vũ trụ đang bị mắc kẹt trong một vòng lặp vĩnh cửu, sinh ra rồi lại diệt vong, rồi lại sinh ra, cứ thế lặp đi lặp lại không bao giờ dứt. Những câu hỏi hóc búa này thực sự minh họa một cách xuất sắc những khoảng tối khổng lồ trong sự hiểu biết của chúng ta hiện nay. Làm thế quái nào mà một thứ bùng nổ từ một điểm kỳ dị để tạo ra cấu trúc không thời gian, rồi để lại những tàn dư mà chúng ta đo đạc được tận ngày nay? Và khoan, trước cả Big Bang thì có cái gì? Thú thật là cho đến lúc này, toàn nhân loại vẫn đang hoàn toàn mù tịt trước những câu hỏi này. Nào, bây giờ chúng ta sẽ bóc tới lớp vỏ cuối cùng của cái cuộc hành vũ trụ này nhá. Có một ý tưởng từ vật lý hiện đại lớn lao đến mức nó buộc chúng ta phải nhìn nhận lại hoàn toàn vị trí của mình. Sự kiện Big Bang tạo ra chúng ta. Có thể nó không phải là toàn bộ câu chuyện đâu. Rất có khả năng đó chỉ là một đốm pháo hoa cực kỳ nhỏ bé nổ ra bên trong một thực tại khổng lồ và bao trùm hơn gấp vạn lần. Chào mừng mọi người bước vào khái niệm đa vũ trụ. Hiện tại, giới vật lý học không còn giới hạn suy nghĩ ở một không gian duy nhất nữa. Họ đang lao vào nghiên cứu một giả thuyết cực kỳ điên rồ rằng có những vũ trụ khác đang song song tồn tại ngay bên cạnh chúng ta. Hàng tỷ hoặc thậm chí là vô số. Cái con số khổng lồ này đại diện cho một mạng lưới vũ trụ đa nguyên mênh mông vô tận, một thứ mà con người trong kỷ nguyên này mới chỉ vừa lơ mơ hình dung ra được thôi. Vậy nên, điểm mấu chốt cực kỳ quan trọng ở đây là trong những cõi giới song song kia, mọi thứ có thể lộn tùng phèo hết cả. Tất
cả những định nghĩa về không gian, thời gian hay các quy luật vật lý mà chúng ta bám vào để hiểu thế giới, sang bên đó có khi lại vô nghĩa hoàn toàn. Ở những thực tại song song ấy, trọng lực, ánh sáng hay vật chất có thể tuân theo những luật lệ vô cùng kỳ quặc. Kiểu như một quả táo rụng từ trên cây có khi lại bay thẳng lên trời thay vì rơi xuống đất vậy. Mọi người tưởng tượng được không? Khi đứng trước cái vực thẳm vô tận này của vũ trụ, có một câu hỏi chắc chắn sẽ khiến chúng ta trằn trọc. Nếu đa vũ trụ thực sự tồn tại, thì liệu ở một nơi nào đó ngoài kia có đang tồn tại một bản sao hoàn hảo của chính chúng ta nhưng lại sống một cuộc đời hoàn toàn khác hay không? Dù một thực tại còn quá nhiều ẩn số, chính những câu hỏi chưa có lời giải đáp thế này sẽ là ngọn lửa tiếp tục đẩy nhân loại tiến về phía trước, không ngừng khao khát được khám phá bản chất thực sự của vạn vật bao quanh. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy like, chia sẻ và đăng ký kênh Mật mã Khoa học để không bỏ lỡ những khám phá thú vị tiếp theo. Và nếu muốn ủng hộ kênh phát triển thêm nhiều nội dung chất lượng hơn, bạn có thể donate nhanh qua mã QR bên dưới. Cảm ơn bạn rất nhiều!